Trời ơi, cái miếng sườn bầu nó ngon đúng đỉnh luôn mấy bà. Ăn hơn 3 ký miếng rồi bây giờ tôi mới lòi cái mặt lên để khen á. Tôi thấy mấy bà hay làm miếng sườn cay á. Đúng thì là nó ngon thiệt, nhưng mà chỉ hợp với vợ chồng tôi thôi. Mà nhà tôi có người lớn với trẻ nhỏ không có ăn cay được. Nên nhà tôi cũng hầm xương với sườn như bình thường. Nêm nếm cái nước hầm xương cho ngon, rồi sau đó bỏ cái topping tùy thích. Hôm nay thì tôi cho cà rốt với lại chả cá bỏ vô ăn nó cũng ngon vô cùng luôn. Ăn vô nó dai dai sực sực, ăn với bất kỳ một cái loại nước hầm nào nó cũng ngon hết trơn á. Nửa năm nay mấy bà bún bánh gần nhà cứ hỏi sao tôi ít ăn ủng hộ, thì tôi chỉ biết cười trừ, nói dạo này kinh tế khó khăn nên nhà con tiết kiệm cô ạ. Thì cũng có phần đúng, nhưng cũng đâu có biết rằng là ăn miếng ở nhà có vẻ ngon hơn ở tiệm đâu, đúng không?